mình sẽ không được. Đây, đây các bạn nhé. Rồi. Thì mình sẽ viết chữ A. Đây là chữ A của mình. Mình sẽ viết hai ba dòng nhé. A, A, A. Trong cái 5 chữ đầu tiên thì chúng ta sẽ có A, I, E, I, O. Thì bây giờ mình sẽ viết A, I, E, I, O chữ này. A, I, ứ, E, O. Đây 5 chữ hôm nay mình sẽ học nhé. A, I, E, I, O. Giờ mình sẽ viết A, I, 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 ư, ư, E, E, O. Rồi, đây là 5 chữ cái đầu tiên của bảng Hiragana A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Hẹn các bạn ở video tiếp theo, chúng ta sẽ học 5 chữ cái tiếp theo nhé. Bye bye.